mới, chợt nghe lòng phơi phới, trường mới, bạn mới và tất cả đều mới. Những ký ức ngày thứ tha lướt qua, ôi thật là xinh quá, vui quá. Còn góp mà nam còn ít hơn là nữ, mà mấy ba còn hung dữ, như được cái là rất xinh và cũng rất nhiệt tình. Nếu chúng mình mới cổ, vì trẻ đầu cưỡi cổ, vì sai phạm từng năm. Nhất là những lớp trưởng cứ bắt mình làm gương, cứ kiểm tra bài tập, cứ không làm thì mấy cô nhiều lúc ăn zero, còn nhỏ thì cười hô hô. Chỉ biết trách cái số, tôi gặp nhỏ chưa bồ. Đến một ngày chịu không nổi, ăn có xôi cũng không vô, còn nguyên số trở lên tường. Nhỏ lớp trưởng chỉ đến tâm rồi âm thầm quay bước đi, nghe thiên hạ đã đồn rằng nước mắt nhỏ đã miền nào tuôn rơi. Kể từ ngày hôm đó, nhỏ cũng không la ló và cũng không thèm ngó để mình qua một xó. Thấy không ai chăm lo và mình tìm thấy tự do, nhưng lại thiếu cái gì khi cho mình lại khó chịu. Mình là bên trên cao thì trên hot, kể đi nói em yêu anh rồi. Vì anh nóng em đâu tin được, vì em cứ muốn gần thế thôi. Cứ lo chắc chờ anh để hồi đáp, và em ước mong sẽ có ngày đừng nghe tiếng anh như nói rằng I love you. Thôi thì làm con trai đã có lỗi thì xin lỗi, phải được như mình đó nha, mà biết lỗi rồi mà. Mà xin hứa về sau sẽ không phải nổi cao, ngoan ngoãn mà lắng nghe những gì bạn sai bảo. Thông minh thường xuyên tự nhiên ngu đồ xuất, nói ra một câu hứa đến bây giờ còn thấy bố trở thành một thằng ngô, giống như là tì nô. Còn nhỏ là phú hộ thỏa sức mà đô hộ, một bánh tráng mua nước ngọt xếp đôi dài sẽ kết cực khi gì mình cũng gặp. Ôi thật là mất mặt chứ cái lũ con trai chúng nó cứ đùa dai, nhỏ thì cứ ra oai thật tội nghiệp đời trai của mày. Mà bây giờ còn đi xin cái trò mới, phát cho mình cái iPhone sẽ cái sim couple, bắt mình làm xe ôm những lúc khi nhỏ chán, không thì làm ông tám mọi tôi đang xuất sáng. Nhưng mà một thời gian tiếp xúc, một thời gian bị hành hạ, và mình đã nhận ra là do cái ác mai. Nhỏ thật là tốt bụng và thật là đáng yêu, giống như một thiên thần. Mình là bên trên cao và trên hot, kể đi nói em yêu anh rồi. Vì anh nóng anh đâu đi được, vì em cứ muốn mơ thế thôi. Cứ lắm chắc chờ anh để hỏi đã, và anh ước mong sẽ có ngày đừng nghe tiếng anh như nói rằng I love you. Bắt đầu biết bước theo, bắt đầu biết style, bắt đầu thích novel và bắt đầu thích đô hơn. Bắt đầu nghĩ Uber, bắt đầu biết mộng mơ, bắt đầu thích làm thơ rồi bắt đầu làm rapper. Kể từ ngày hôm đó và con mắt cứ hay dùng máu về những nơi có nhỏ, rồi từng bước chăm lo đến đám bạn thân của nhỏ. Để mọi điều chưa rõ về nhỏ giờ sẽ được sáng tỏ. Ở khi mình đêm buông xuống có một bóng đèn hiu hắt, một bóng người đang cầm cuội học bài. Vì tương lai ngày mai và vì một người con gái, không một ai chơi bài vì mình chơi tài gái sắc. Ê, nhỏ lớp trưởng, có chuyện gì không nhá? Tới thứ bảy tuần này, bà có bận cái gì không? Cũng không biết nữa, có gì không nè? Thì tôi có hai tấm vé, được người ta cho free, nếu bà rảnh thì cùng đi, sao hả? Tự nhiên tốt quá ha, có ý đồ gì không dạ? Không có gì hết mà, quyết định vậy nha. Đúng 7 giờ tối, ở Galaxy, không gặp không cho về. Chú bước kêu, được gần 3 tiếng đồng hồ, cả chục bộ đồ mà chẳng cái nào vừa ý. Mang về on ta, cộng thêm cái áo la có và cái quần lì vai, cho mình cũng bảnh trai. Đi ngang tiệm hoa, mua cho nàng một bó xinh xinh nhỏ nhỏ thơm ngát hoa hồng. Vì hôm nay là ngày quan trọng, bấy lâu nay mình chờ mong lời tỏ tình đầu lòng cũng sẽ thành công. Một phút hai phút còn được cả trăm phút, biết đôi gì mơ mộng cho nhau sẽ rung động. Một giọt hai giọt rồi cơn mưa ào tới, cứ cho niềm phấn khởi những hy vọng dần vơi. Chờ một tiếng rồi hai tiếng, nhìn những người ra vào tay trong tay cười nói chỉ riêng mình thấy nhói. Rồi nghe tiếng bàn tay có một cuộc tai nạn là một cô gái trẻ trên người đầy máu me. Chỉ khắp nơi tìm kiếm, cậu xin đừng là nhỏ nha. Cậu muốn nhỏ đừng tới, mình chờ đợi cũng không sao. Nhưng mà đến hiện trường, nhìn thấy người đang quỷ thương. Đúng là nhỏ lớp trưởng, cái người mà tôi đang thương. Ôi chặt nhỏ vào lòng, thật xót xa, thật may rớt. Đừng có gì nha, ấy, đừng chưa kịp cho ấy biết. Mà thích ấy biết mấy, mà muốn được bên ấy. Quan tâm chăm sóc, và bảo vệ cho ấy suốt đời.